Bộ phim Tam sinh tam thế. Tập 13. Lúc trước ta nhặt được ngươi ở đây. Lúc nhặt được ngươi đang thoi thóp. Ôm ngươi về ngươi vẫn không tỉnh. Ta còn tưởng mình nhặt được con rắn chết chứ. Ta ở đây dưỡng thương. Đáng lẽ ngủ 3 ngày là khỏi hẳn rồi. Không ngờ bị ngươi ôm đi, còn đắp cỏ thối thịt cho ta. Đến nay vết thương còn chưa khỏi. Nhưng mà nói với ngươi mấy điều này ngươi cũng không hiểu. Về đây rồi ngươi muốn đi thì đi đi. Có điều nếu ngươi đi thật thì chẳng có ai ta nói chuyện nữa. Chim Tiểu Thúy. Chim Tiểu Thúy. Ngươi bị thương rồi sao? Ngươi rất giống con chim bị thương trước đây của ta. Nếu ngươi không chê thì theo ta về nhà nha. Con chim này đáng thương quá, ta đưa ngươi về trước nha. Đối với nàng, ta và con chim Thúy này có gì khác nhau chứ? Một cô nương chưa xuất giá như nàng, lại chung chăn chung gối với thái tử thiên tộc 3 tháng trời. Nếu ta không cưới nàng, e là cũng chẳng có ai dám đụng đến nàng. Chim nghe thú. Công chúa điện hạ, ngươi vẫn còn sống sao? 7 vạn năm qua ngươi đã đi đâu? Bẩm điện hạ, từ khi nhị hoàng tử kế vị ta liền bỏ đi. Vì sao lại bỏ đi? Ngươi có thấy đại ca ta không? Điện hạ vẫn luôn đi tìm đại hoàng tử sao? Đúng vậy. Mấy năm nay ta vẫn luôn đi tìm tung tích đại ca. Ngươi có biết huynh ấy ở đâu không? Nhị hoàng tử chưa từng nói với điện hạ sao? Chưa từng nói gì. Thiên hạ này e là ngài ấy biết rõ nhất đại hoàng tử đang ở đâu. Nói vậy là ý gì? 7 vạn năm trước, Dực quân đích thân dẫn binh làm phản, nhốt đại hoàng tử vào ngục cực hàn. Không thể nào. Sao lại không thể? Nhị ca ta tuyệt đối sẽ không làm vậy. Nếu đại hoàng tử chính tay giết chết mẫu thân của Dực quân thì sao? Ngươi nói cái gì? Đại ca giết mẫu thân của nhị ca sao? Điện hạ đừng lên tiếng. Có mùi thiên tộc. Thiên tộc. Được lắm, lại mang hắc xà vào thành. Đây chính là thứ trung vinh quốc kỵ nhất. Nè, lại là ông. Cô nương,
Còn nhớ ta sao? Lần trước chính là ông cướp quạt của ta. Ta đương nhiên nhớ ông rồi. Lần trước cô khiến ta mất hết mặt mũi. Ta hận đến mức đang mơ cũng tỉnh lại. May thay hôm nay lại để ta gặp được cô. Ông muốn làm gì? Làm gì à? Ông làm gì vậy? Ta muốn cho mọi người nhìn xem, rốt cuộc trong này là thứ gì? Mọi người mau đến xem nào, yêu nữ này lại tới rồi. Yêu nữ, chuyện gì vậy? Hôm đó, cô ta cùng với một yêu nữ khác đã cướp đồ vật của tổ sư gia ta. Ta vì dân chúng trong thành, vẫn chưa hề rời đi. Chính là mong một ngày kia yêu nữ lộ mặt thật, cho mọi người thấy chân tướng. Cô nương này đúng là xui xẻo, bị ngươi theo dõi rồi. Mấy ngày trước ngươi cướp quạt của cô ấy, còn bị mỹ nhân gặp chuyện bất bình dạy dỗ cho một phen. Sao hả? Phát điên rồi hả? Còn tới làm loạn nữa. Đúng là xui xẻo. Ngươi xem đi, đừng trách lão đạo không nói cho các ngươi biết trong chiếc giỏ này là gì nha. Trong này là vật tà nhất. Hắc xà. Ai da. Thật hay giả vậy? Thật hay giả vậy? Sao hả? Sợ rồi sao? Đạo sĩ kia lần trước đã lừa chúng ta. Ngươi nói hắc xà là chúng ta sẽ tin sao? Đúng vậy, đúng vậy, đúng vậy. Nếu ngươi không tin ta lật miếng vải này lên cho ngươi xem. Nó chỉ là một con tiểu xà, không hại người đâu. Cô nương, nghe cô nói vậy là trong giỏ này có hắc xà thật sao? Không sai. Nhưng nó đâu phải là tà vật gì, có tà vật thật đó. Đạo sĩ, mau đốt nó đi, đốt chết nó đi. Đốt chết nó đi. Đốt chết nó đi. Đốt chết nó đi. Không được. Đốt chết nó đi. Đốt chết nó đi. Đốt chết nó đi. Dây trói yêu của tổ sư gia ta cuối cùng hôm nay có chỗ dùng rồi. Đốt chết nó đi. Đốt chết nó đi. Đốt chết nó đi. Đúng là có hắc xà nè. Hắc xà. Hắc xà. Hắc xà. Hắc xà. Hắc xà. Hắc xà. Đánh nó. Ức hiếp người quá đáng. Điện hạ bớt giận, người nhìn xem trong giỏ là gì? Hắc xà. Hắc xà. Hắc xà. Là rồng. Thần long. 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 Không thể nào. Ngươi không phải là hắc xà sao? Thế gian này cũng chỉ có nàng xem ta là rắn thôi. Nhưng ngươi biến thành to như thế, sau này làm sao ta nuôi ngươi được? Bây giờ hiện ra chân thân chắc chắn sẽ bị thiên cung biết được. Nàng hãy kiên nhẫn đợi ta vài ngày đi. Cô nương, hắc long này đã cứu mạng ta và Tôn Nhi. Bà không có gì tốt để báo đáp. Cô nương có thể tới nhà ta ăn bữa cơm rau không? Không cần đâu bà. Ân nhân cứu mạng bà là nó chứ không phải con. Cô nương, vừa rồi bọn ta vu oan cho cô rồi. Đúng vậy, cô nương, cô nhất định phải ở lại nha. Ở lại để chúng ta đền bù một chút. Không cần đâu, về muộn quá, trời tối mất. Cô nương, cô cũng không thể đi ngay như vậy. Đúng vậy đó cô nương. Đúng đó, cô đi như vậy chúng ta áy náy lắm. Đúng vậy. Đa tạ.
Đa tạ. Cô nương. Cô nương. Đừng đi. Đừng đi. Hồi nãy ngươi nói là đại ca ta đã giết mẫu thân của nhị ca. Không sai. Lời này là chính tai ta nghe Ly Kính nói. Không sai. Trước đây đại hoàng tử mất tích, chẳng lẽ công chúa không nghi ngờ gì sao? Không. Ta chưa từng nghi ngờ nhị ca ta. Nếu công chúa không tin thì cùng ta đến một cực hàn dực giới đi. Tới đó là biết chân tướng ngay thôi. Không có binh phù của nhị ca, không ai được đến gần chỗ đó. Không sai. Cho nên công chúa điện hạ phải trộn binh phù trước đã. Chúng ta mới có thể cứu đại hoàng tử ra. Trộn. Điện hạ. Tính mạng của đại hoàng tử đang ở trong tay người đó. Trộn thì đã sao? Nuôi ngươi lâu như vậy, cũng không biết ngươi là một con tiểu hắc long. Nếu đã là một con rồng thì ngươi đến chỗ ngươi đi. Không biết Thái tử điện hạ Triệu Tiểu Tiên đến có việc gì cần làm. Mấy ngày trước ta hỏi ngài chuyện Ngọc Thanh Côn Luân Phiến, ngài còn nhớ không? Nhớ kỹ. Không phải điện hạ nói cây quạt này đang ở trong tay một phàm nhân sao? Không sai. Nhưng ta xuống thế gian xem xét một phen, phát hiện cây quạt đó đã biến mất tăm. Ngài có thể tra tìm tung tích nó không? Đã là pháp khí thiên tộc thì cũng giống như thần tiên chúng ta, đều chưa từng xuất hiện trong điển tịch. Nhưng nếu điện hạ có hứng thú với phàm nhân đó thì tiểu tiên có thể lật xem ghi chép về phàm nhân này cho điện hạ. Không cần. Bản quân không cần biết trải nghiệm của nàng ấy. Là tiểu tiên nhiều chuyện rồi. Nói tới chuyện này, ta lại cần ngài xuống nhân gian làm chút chuyện giúp ta. Điện hạ, mời nói. Thái tử điện hạ, lui xuống đi. Dạ. Hỗn xược. Trong cung này, đệ là thích hung dữ với ta nhất. Thiên quân đã định thời gian phong tỷ làm trắc phi, tỷ không nên tới đây nữa. Nhưng ta muốn hầu hạ đệ một lần cuối cũng không được sao? Từ khi đệ được 1 vạn tuổi, ta đã ngày ngày cùng đệ đọc sách. Thần khóa, vãn khóa ta đều ở bên đệ. Đệ không thể thành toàn cho ta một lần sao? Lui ra đi. Tố Cẩm tỷ nghĩ kỹ chưa? Nếu tỷ không lui ra, ta sẽ gọi người tới. Xem bộ dạng tỷ thế này trong điện ta, cho dù tỷ có ngàn vạn lý do, cũng không được làm thiên phi nữa. Đệ uy hiếp ta. Tuổi xuân quý giá của ta, nếu không phải vì đệ, sao ta phải gả cho thiên quân chứ?
Con nói con muốn ở bên nữ tử đó. Không sai. Tiểu tử con cũng có hôm nay sao? Biết nữ nhân là gì rồi? Cũng không phải như Tam Thúc nghĩ đâu. Con từ thuở thiếu niên vẫn luôn nhìn thấy một bóng lưng. Nàng đối với con mà nói tựa như thứ gì đã mất đi. Trải qua hàng ngàn hàng vạn năm rốt cuộc con mới tìm lại được. Tam Thúc, người có hiểu con nói gì không? Đương nhiên là hiểu rồi. Nói nhiều như vậy, chỉ cần dùng 3 chữ là đủ rồi. Là gì? Động tình rồi. Nói động tình, chi bằng nói báo ân đi. Báo ân? Xích viêm kim nghê thú làm con bị thương chút xíu vậy, cũng đáng được con nói 2 chữ báo ân à. Không cần ngại ngùng. Theo lời con nói, 2 người các con là có duyên đó, vả lại con ở thế gian đã chung chăn gối với cô ấy mấy tháng, tuy ở trên trời cũng chỉ là mấy canh giờ, nhưng cũng xem như lần đầu tiên. Con hồi tưởng lại đi, con đã sống mấy vạn năm, bao nhiêu yến hội, bao nhiêu thiếu nữ tiên muốn nói thêm một câu với con đã từng cho ai cơ hội chưa? Cho nên nếu không phải là động tình, sao có thể chung giường với cô ấy? Được rồi, đừng có cãi nữa, tình nhá, động thì động thôi, chúng ta nói tiếp đi. Nói cái gì? Con tới tìm Tam Thúc, chẳng phải là muốn hỏi ta, làm sao để cô ấy thích con sao? Không sai. Có điều ta lại chưa từng tiếp xúc với nữ tử thế gian. Có câu nói này hay lắm. Từ xưa mỹ nữ yêu tuấn lang. Không có nữ tử trẻ tuổi nào không thích lang quân tuấn tú. Con chỉ cần đến đứng trước mặt cô ấy, cười với cô ấy một cái, cam đoan xương cốt cô ấy sẽ mềm nhũn ra. Xem thường Mỹ Nam kế à? Được, đổi cách khác đi. Từ xưa mỹ nhân yêu anh hùng. Con lên núi thả yêu quái ra, dọa cô ấy một chút. Dọa đến lúc cô ấy mất hồn mất vía, con liền rút thanh minh kiếm ra, tư thế hiên ngang lao ra đánh chết yêu quái. Thế là con thành ân nhân cứu mạng của cô ấy không thể hồi báo, chỉ có thể lấy thân báo đáp thôi. Cho nên hồi đó Tam Thúc dùng cách này gạt Thành Ngọc lấy thân báo đáp Thúc sao? Thành Ngọc với ta 3 vạn năm trước đã hết duyên rồi. Đó là chuyện của ngày xưa. Nhắc đến cô ấy làm gì? Nói chuyện của con tiếp đi, cách này có thích không? Cách này không làm được Tam Thúc. Mấy ngày trước, con đã hiện chân thân trước mặt nàng ấy lại chẳng sợ chút nào. Nàng ấy không phải là nữ tử bình thường. Nam nhân kế xem thường, anh hùng kế không làm được. Vậy chi bằng dùng khổ nhục kế thì sao? Tam Thúc, thích cách này hả? Duy có cách này còn miễn cưỡng sử dụng được, đa tạ Tam Thúc. Tam Thúc nhắc nhở con một câu, con phải dùng tiên chướng bao phủ núi Tuấn Tật đi, che đậy nó tầng tầng lớp lớp tránh tai mắt trên trời, nếu không, một thái tử thiên tộc như con ở Đông Hoang, sớm muộn gì cũng có ngày bị người ta phát hiện thôi. Tam Thúc yên tâm đi, trước khi lên con đã tạo tiên chướng kỹ rồi, ta còn chưa nói xong đâu. Bộ dạng soái ca như vậy chọn khổ nhục kế gì chứ? Không thể nào, không thể nào. Ngươi nói ngươi đắc tội với ai không đắc, nhất định phải đắc tội với Thái tử Điện Hạ. Thái tử Điện Hạ nói, loại người như ngươi phải trừng phạt đích đáng. Tiện nhân, hại ta. Chướng nhãn pháp, được, chướng. Ta xem số mạng ngươi rồi. Chuyện xấu làm không ít. Tuổi thọ sao? Ui, tuổi thọ chính là đến năm nay. Ta từ xa chạy tới đây một chuyến, biết gì cho ngươi mới được đây. Vốn còn nghĩ đến mùa đông sẽ đào một cái hang rắn cho ngươi, để ngươi ngủ đông. Ai ngờ hắc long bay lên trời rồi. Ta cũng không cần mất công lo lắng nữa. Đi thôi.
Huynh làm sao vậy? Huynh không sao chứ? Chảy máu nhiều quá. Chết rồi. Thảo dược này là để dùng cho Thúy Điểu và Tiểu Hắc Xà. Cũng không biết có dùng cho người được không? Huynh đừng cử động, Huynh đừng cử động. Huynh vừa chảy máu nhiều lắm. Huynh không sao chứ? Cô nương không cần lo lắng. Ta chỉ bị thương nhẹ thôi. Huynh còn nói bị thương nhẹ. Huynh vẫn đang bị chảy máu nè. Ngươi ở đây đợi một chút, thuốc ta làm sắp xong rồi. Huynh đợi ta một chút. Ta còn chưa giúp Huynh làm sạch vết thương nữa. Đợi ta một chút. Huynh có tự cởi y phục được không? Không cần làm phiền cô nương. Được rồi, được rồi. Ta giúp Huynh. Ta lau giúp Huynh. Hơi đau đó, Huynh cố chịu một chút nha. Có đau không? Ta đi đổi thau nước khác cho Huynh. Hay là ta làm quá rồi? Sao nàng lại khóc dữ vậy? Ta đi mời đại phu cho Huynh được không? Ta vẫn nên tìm đại phu cho Huynh thôi. Thuốc này chỉ dùng cho động vật nhỏ thôi. Ta thấy vết thương của Huynh sâu như vậy, ta sợ. Vết thương của Huynh khỏi rồi. Vết thương khỏi rồi. Sao có thể chứ? Mới vừa rồi. Nghe nói Đông Hoang Tuấn Tật có kỳ thảo, là thánh dược chữa thương. Hay là thuốc cô nương dùng cho ta chính là kỳ thảo này? Thuốc này ta hái đại thôi. Ta cũng không biết nó có phải là kỳ thảo không. Huynh có bị nội thương không? Cô nương nói rất đúng, nội thương rất nặng. Sao bị thương nặng vậy? Có kẻ thù trả thù sao?
Trên đường gặp yêu quái, liền đấu một trận. Yêu quái? Ở đây có yêu quái sao? Cô nương không biết trên núi này có rất nhiều yêu quái sao? Ta ở đây mấy tháng rồi, chưa từng thấy con yêu quái nào. Vậy yêu? Huynh khó chịu như vậy đừng nói nhiều nữa, nằm xuống trước đi. Cũng được. Đa tạ cô nương nha. Ta đi nấu chút gì cho huynh, được. Ta ở dưới chân núi chỉ dùng một giỏ sơn trà đổi một ít gạo, cũng không có đồ ăn gì. Cô nương vất vả rồi. Được rồi. Nhìn bộ dạng huynh thế này, thôi để ta cho huynh ăn đi, không dám làm phiền cô nương. Không có gì. Dù sao bình thường ta cũng hay chăm sóc chim thú bị thương. Không phiền. Cô nương quả nhiên có thiện tâm. Trên núi này chỉ có một mình ta ở đây, trấn lại ở xa. Nói là thu nhận chúng, chi bằng nói là chúng bầu bạn với ta. Nếu không chỉ có một mình ta, thực sự cô đơn lắm. Ta thấy huynh bị thương nặng như vậy, chi bằng huynh ở lại đây tĩnh dưỡng đi. Dù sao gạo ta đổi được cũng đủ cho huynh ăn mấy ngày. Đa tạ cô nương. Của cô đâu? Ta. Hôm nay ta nấu cháo không nhiều. Nếu huynh ăn chưa no, ta đi kiếm thêm ít trái cây cho huynh. Cô nương. Cô nương là ân nhân cứu mạng của tại hạ, có thể cho ta biết tên của cô không? Ta. Không có tên. Không có tên. Ta không có tên, cũng không có người nhà, chỉ có một mình ở trên núi này, cũng không có bằng hữu. Đã vậy, ta đặt cho cô một cái tên được không? Huynh đặt cho ta. Cô nương ăn mặc thanh lịch như vậy, hai chữ Tố Tố rất hợp với cô. Tố Tố. Tố Tố. Được. Vậy gọi ta là Tố Tố đi, đa tạ huynh đã đặt tên cho ta, ta đi tìm trái cây cho huynh ăn. Cô nương. Không muốn biết tên ta sao? À. Ta quên hỏi mất. Huynh tên gì? Dạ Hoa. Dạ Hoa là hai chữ nào? Huynh có thể viết ra cho ta xem không? Ta biết rồi.
Sao vậy? Có phải ta đụng trúng vết thương của huynh không? Không sao. Vậy thì tốt rồi, đi mau. Xảy ra chuyện gì vậy? Ta muốn nấu chút gì cho huynh ăn. Cô nấu ăn mà nhiều khói vậy sao? Lúc nào cũng vậy mà. Trước khi ta tới đây cô sống thế nào? Vì ta ăn gì cũng được. Đói bụng thì tìm chút trái cây ăn. Nếu săn được con thú nhỏ thì nướng lên ăn. May quá nàng còn biết nướng chín, không được ăn thịt sống đó. Ta không ăn được thịt sống, ăn vào là đau bụng ngay. Nhưng trước kia ta có nuôi một con tiểu hắc xà. Nó rất thích ăn thịt sống. Mỗi ngày đều muốn ăn rất nhiều, rất là khó nuôi. Rất khó nuôi sao? Huynh chưa từng nuôi rắn sao? Vậy tất nhiên không biết nuôi rắn cực thế nào rồi. Con tiểu hắc xà của ta yếu lắm. Ngày nào nó cũng muốn ngủ với ta, mà ta sợ nó lạnh, nên cho nó ngủ trên giường, đắp chăn bông cho nó. Tố tố, cô có biết rắn không cần giường ngủ, cũng không cần đắp chăn bông không? Thật sao? Thật. Chắc con rắn của ta không giống bình thường. Cho nên sau đó, nó đã biến thành một con đại hắc long. Đại khái lớn như căn nhà tranh này vậy. Sau đó bay đi mất không trở lại nữa. Thôi không nói với huynh về con rắn phụ bạc đó nữa. Trong nhà chắc còn ít trái cây huynh ăn đi. Ta đi hái ít thảo dược cho huynh. Số tố. Sao huynh lại tới đây? Huynh bị thương nặng như vậy, còn đi đường xa thế, huynh có sao không? Ta không sao. Ta thấy cô mãi không về nên đi tìm cô. Ta bị lạc đường. Lần trước ta vào khu rừng này, ước chừng 7-8 ngày mới ra được. 7-8 ngày. Có thể bị lạc đường như vậy, cũng xem là bản lãnh đó. Ta biết huynh muốn cười ta. Không sao, huynh không cần nhịn đâu, cứ cười đi. Ta luôn rất khoan dung với người kém thông minh. Huynh đang bị thương, lại đi đường xa như vậy, e là không còn sức mà đi về. Ban đầu ta chỉ muốn đi hái ít thảo dược cho huynh rồi về.
Kết quả là bản thân bị lạc đường. Người như ta xem ra chỉ thích hợp trị thương cho động vật nhỏ. Hèn chi con tiểu hắc long kia, nó đi rồi cũng chẳng thèm trở lại thăm ta. Chắc là nó ghét ta lắm. Cô nhớ nó lắm sao? Ừ. Có lẽ nó không thể không đi. Rồng là thượng cổ thần tộc. Xuất hiện trên thế gian đa phần là để hàng yêu phục ma. Cũng vì nó là thần tộc, cho nên không thể ở lại phàm trần lâu. Nếu không sẽ ảnh hưởng đến số mệnh của phàm nhân, gây ra phiền phức. Vậy sao? À, ta nhớ ra rồi. Lần trước lúc tiểu hắc long bay đi, quả thực dân chúng trong thành có nói nó hàng phục kim. Xích kim kim nghê thú. Đúng rồi, kim nghê thú. Sao huynh biết? Xem ra đêm nay chúng ta phải ở lại đây một đêm rồi. Cô đốt một đống lửa lên, ta kể cô nghe. Được, huynh đợi ta nha. Huynh, kể tiếp đi. Có mệt không? Không mệt. Huynh kể chuyện đi, tuy nghe không hay bằng người kể chuyện ở quán trà, nhưng ít nhất cũng chưa ai kể. Xích kim kim nghê thú này 10 năm trước đến núi Đông Hoang túng tật, liền khiến Trung Vinh quốc dưới núi 10 năm đại hạn, ngàn năm đất khô cằn, con dân lang bạc kỳ hồ. Lợi hại vậy thật sao? Ừ. Đến đầu năm thứ 10, kim nghê thú này càng điên cuồng, còn để ý thê tử của quốc vương, bắt bà ấy về động. Sau đó thì sao? Chiếm đoạt. Huynh xem huynh đó, ta còn không thẹn. Sao huynh lại đỏ mặt rồi? Huynh kể tiếp đi, kể nốt chuyện đi. Sau đó kim nghê thú bị tiểu hắc long cô nuôi hàng phục. Sau đó thì sao? Sau đó, hắc long đó dù đánh bại kim nghê thú, nhưng cũng bị thương nhẹ. Sau đó, liền gặp nàng.